Chào mọi người, hôm nay mình sẽ làm một chiếc thuyền từ vật liệu nhựa. Mình sử dụng 4 motor 75, điều tốc motor. Lần này mình sẽ sử dụng chân vịt nhựa 4 cánh 14 xăng. Bây giờ mình sẽ cắt nhựa tạo hình thuyền. Mình sẽ dán thêm sợi composite và keo poly hồng lên bề mặt nhựa, thêm phần chắc chắn và tạo độ bền cho thuyền.
Mình vừa hoàn thiện xong phần thân thuyền. Thuyền dài 3m6, ngang là 1m1. Phần lường mình có làm những gờ như kiểu cano. Bây giờ mình sẽ cắt xốp, bỏ thêm dầu thuyền để tăng độ an toàn.
Mình vừa hoàn thiện xong phần động cơ cho thuyền. Chân vịt nhựa 14 xăng, 4 motor 75. Mình sử dụng pin lipo để cấp nguồn cho động cơ. Bơm nước làm mát máy. Phần động cơ này mình cũng chỉ thử nghiệm, nếu nó chạy không được tốt các bạn thông cảm nha.